Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Tô Cảnh Sơn nhìn Tô Cảnh Dụ chui từ dưới đất lên hỏi: "Ta đang luyện tập, còn ngươi đang làm gì thế?" Tô Cảnh Dụ đứng dưới đường hầm cười gượng đáp: "Vốn chẳng biết bước tiếp theo phải làm gì. May mà tiên nhân chỉ đường, lại dẫn ta đến đây. Trước tiên chuẩn bị cho ta một cỗ xe ngựa đi, mật thám của quốc chủ chắc đang truy tìm ta đấy." Bên khác chim đen bay lướt qua, Thất Trần giơ tay lên lạnh nhạt nói: "Điện hạ, Tô Cảnh Dụ đã trở về, nhưng có người theo dõi hắn, không chỉ một nhóm." Ly Uyên im lặng nhìn sang. Mạc Lan tự đứng bên cạnh lên tiếng: "Quốc chủ có một đội mật thám ai cũng biết đến nhưng chưa từng lộ mặt, những kẻ còn lại có lẽ là thế lực ngoại tộc đang cạnh tranh với tộc Sơ Lạc." Giang Linh Nhi ngồi trên một nóc nhà nhìn nóc nhà đối diện, mày nhíu lại. Phía đối diện Thất Trần và Ly Uyên ghé sát vào nhau, bộ dáng rất thân mật. Thất Trần ghé sát tai Ly Uyên thì thầm gì đó. Ly Uyên nhìn sang hắn mỉm cười đáp lại. Mày Giang Linh Nhi nhíu chặt lại, vẻ mặt tức giận. Cô ta đứng dậy nhảy đến trước mặt hai người. Ly Uyên ngẩng đầu lên nhìn cô ta. "Linh Nhi." Giang Linh Nhi giả bộ ngất xỉu ngã vào lòng cô. Lục Minh Sâm đứng đối diện nhìn thấy cảnh này thì cười ha ha. "Lúc làm việc, mọi người không có thời gian lo xem ngươi có tè dầm hay không đâu, Huyền Hồ Quân, làm nũng cái gì chứ Du Nhã." Tứ Linh giang hai tay nhảy về phía Lục Minh Sâm. "Điện hạ." Nhìn thấy Lục Minh Sâm dịu dàng ôm lấy Tứ Linh, Phù Nghiêm bất lực nói: "Đại thúc, có thể đừng nhìn người mà định mức đãi ngộ không?" Bên này Thất Trần tức giận, cả người đầy hắc ám nhìn Giang Linh Nhi nằm trong lòng Ly Uyên. "Tránh ra." Giang Linh Nhi liếc nhìn hắn trêu tức. "Tiên nhân thối tha này, ngươi có khế đất chỗ lòng các cô nương không đấy?" Đột nhiên sắc mặt cô ta trầm xuống. "Mau nhìn bên kia đi." Những sợi nhân kết chằng chịt từ trong một căn phòng bay ra luồn lách trên đường phố. Là nhân kết lại bắt đầu rồi. Một sợi nhân kết trói chặt lấy một người, một bàn tay với móng tay sắc nhọn giơ lên. Một bóng người đột nhiên xuất hiện sau lưng Ly Uyên, một bàn tay tức giận bóp lấy mặt người đột nhiên xuất hiện kia. Thất Trần tức giận lạnh lẽo nhấc người đó lên, vô lễ. Khóe miệng người kia xuất hiện chiếc răng nanh. Tên tiểu yêu kia nhìn Thất Trần sợ hãi run rẩy nói: "Chúng thần đã nhận được mật báo của ngài, rõ ràng đã hành động rất cẩn trọng rồi." Bệ, nhưng thân thể lại không chủ động được. Thất Trần bịt chặt miệng tiểu yêu lại. Tiểu yêu không thở được, cố gắng giãy giụa. Thất Trần nhìn Ly Uyên lạnh nhạt nói: "Điện hạ, những người này đều bị điều khiển, nhưng thần trí vẫn tỉnh táo." Chỗ ba người đột nhiên xuất hiện những bóng đen. Thất Trần nhíu mày nhớ lại những lời tiểu yêu kia nói, nhưng thân thể lại không tự chủ được. Ly Uyên nhìn thấy cảnh này vẻ mặt lạnh nhạt, nhân kết vốn rất nhạy cảm với thần lực, xem ra đã bị nó phát hiện rồi. Chỗ này quá dễ bị chú ý, phải đổi nơi giao chiến thôi. Một chiếc cánh chim lớn trắng muốt đột nhiên xuất hiện, Tử Linh vung cánh hất bay một con yêu quái đi. Lục Minh Sâm ôm lấy Tử Linh mỉm cười nói: "Được thôi, nghe theo ý chỉ của Đế Cơ điện hạ, Tử Linh chúng ta chuồn thôi, chạy lẹ thôi." Mạc Lan tự nhìn mọi người nhắc nhở: "Chư vị cũng nên chú ý an toàn." Giang Linh Nhi nhìn hắn khẽ cười một tiếng: "Văn Xương Quân nghĩ nhiều rồi, chẳng phải đã có ta ở đây sao?" Ánh mắt Mạc Lan tự liếc nhìn xuống căn phòng kia, cánh cửa căn phòng kia mở ra, một bóng người đứng ở đó, những sợi dây nhân kết từ người đó bay ra. "Cười cái gì, chọn thịt tươi hả?" Ở Chi Nữ điện, Chi Nữ nhắm hai mắt lại lạnh nhạt nói: "Đế Cơ điện hạ." Những sợi dây đó như thể hòa vào máu thịt nhau, dù có căm hận đến tận xương tủy, dù có chặt đứt một nhát, kết cục cũng chỉ là lưỡng bại câu thương. Tuy nhân kết có thể phạm nhiều sai lầm, nhưng đó chỉ là bản năng mà thôi. Những người vô tội bị kéo vào vòng xoáy này lại càng không nên rơi vào kết cục bị thương ấy. Muốn chu toàn mọi thứ là điều chẳng dễ dàng, nhưng nếu là người, có lẽ người thật sự có thể gom lại tất cả những sợi dây ấy, khiến công đức viên mãn. Ly Uyên nghe vậy vẻ mặt sửng sốt: "Sao người lại tin tưởng ta như vậy?" "Nữ vương điện hạ." Chi Nữ nhàn nhạt đáp: "Đế Cơ điện hạ luôn thích nhún nhường bản thân để cầu toàn cho người khác, dẫu biết tự tổn thương là điều không nên, nhưng ta tin từ những hạt giống ngươi từng gieo, rồi sẽ đơm hoa kết quả một cách khác biệt." Người đeo khăn mặt màu đen tay cầm cây thương xuất hiện, lao về phía Ly Uyên, đánh nhau kịch liệt. Ly Uyên nhìn sợi dây nhân kết trên người hắn ta nghĩ thầm, nhưng tình thế hiện tại, có nên chặt đứt những sợi dây ấy hay không, thật sự là một lựa chọn vô cùng khó. Với người phàm mà nói chuyện này quá đỗi kinh hãi rồi, phải xử lý thật nhanh mới được. Ngoài những kẻ bất lợi với Tô Cảnh Du, những kẻ còn lại toàn là yêu quái, nhân kết lại gây chuyện tốt nữa rồi. Tử Linh vung cánh bay lên, Phù Nghiên nhanh chóng lùi lại phía sau. Lục Minh Sâm biến ra một cây côn cười lạnh: "Chẳng phải vừa hay sao, nhân cơ hội quét sạch đám yêu ở đây một lượt, về còn có thể nhận thưởng." Sao trúc và gậy, chiếc bút của Mạc Lan tự biến lớn vung lên, hắn ta nhàn nhạt lên tiếng: "Thiên Lương Quân, không thể hành động nóng vội, hãy để xem ý chỉ của Đế Cơ điện hạ, ra cho Văn Xương huynh xử lý phàm nhân." Không hổ là huynh ấy. Trong rừng canh, Thất Trần dẫm đạp tên tiểu yêu kia xuống đất, hắn vung tay rứt sợi dây nhân kết trên người nó ra. Tiểu yêu đau đớn cả người run lên: "Đau đau đau, bệ hạ ngài vừa xé đứt thứ gì đó rồi." Thất Trần nhìn sợi dây tan biến trên tay mình, mày nhíu chặt lại: "Chỉ là đứt sợi tơ nhân duyên thôi mà." Tiểu yêu sửng sốt: "Hả?" Thất Trần nhíu mày lạnh lùng nhìn nó: "Hả cái gì? Hay là muốn giữ lại để bị người khác lợi dụng làm công cụ?" Tiểu yêu nghe vậy thì sợ hãi cả người run lên: "Ngài dạy dỗ đúng lắm." "Phải rồi, bệ hạ."
Dạo này các huynh muội quanh hoàng thành hành vi đều bất thường, e rằng cũng như thần, bị buộc dây trói, chỉ chờ bị đẩy ra trận mà thôi. Thất Trần liếc nhìn hắn ta lạnh nhạt hỏi, các ngươi gây chuyện à? Tiểu Yêu sợ hãi vội kêu lên, không dám đâu ạ, nhân gian vốn đã có nhiều tán tiên đạo sĩ, bọn Tiểu Yêu tụi con cũng biết rõ quy tắc của ngài, tuyệt đối không dám làm bậy. Mắt Thất Trần nheo lại, vậy ra đều là do tên nhân tinh đó gây họa rồi. Tiểu Yêu gật đầu đáp, chính là nó, là cái thứ đó, là nó ăn bậy, bệ hạ, ngài nhất định phải cho nó nếm mùi một phen. Bên này một yêu tinh vung móng vuốt lên xoẹt qua mắt Phù Nghiên, Ly Uyên quay đầu lại mặt biến sắc, Phù Nghiên. Tử Linh cũng lo lắng hét lên, Phù Nghiên ca ca. Ly Uyên vung người nhảy lên, cô đỡ lấy eo Phù Nghiên lạnh nhạt nói, tà khí vào mắt sẽ khiến lệ đen tuôn chảy, đau đớn không thôi, mau nhắm mắt lại. Nói xong cô liền vung tay khác lên đánh bay nhân tinh kia đi. Ly Uyên nhíu mày lo lắng nhìn Phù Nghiên, lệ đen trên mặt Phù Nghiên chảy xuống, một con mắt hắn ta nhắm chặt, một bên hé mở nhìn Ly Uyên, đế cơ điện hạ. Lan Tự lạnh lùng vận linh lực, khiến cây bút trong tay lơ lửng giữa không trung, anh khẽ vung tay, ngòi bút lập tức lao theo hướng ấy. Ngón tay anh hạ xuống, từng cây bút đồng loạt xoay vòng, nhanh như chớp bao vây lấy đám người che mặt màu đen. Sau khi giải quyết xong đám người, anh tiến lên hành lễ với Huyền Hồ quân, phiền ngài rồi. Cô vươn tay để lọ dược bay lên mỉm cười nói, khách sáo rồi, giờ mọi người đều là đồng hành mà. Hương thơm từ lọ dược đang lan tràn trong không khí. Lan Tự tò mò, chỉ cần để họ hít thứ này là có thể quên hết chuyện vừa rồi sao? Huyền Hồ quân vỗ ngực tự tin đáp, không thành vấn đề, loại thuốc này là do đệ tử ngoan ngoãn của ta bỏ ra gần hết thời gian để điều chế đấy, ta đã thử nghiệm qua rồi. Cô nhớ lại lúc trước đệ tử mình đã tẩm thuốc lên khăn rồi bịt mũi miệng mình lại cầu xin, thật xin lỗi sư phụ, loại bột gây mất trí nhớ mới điều chế, lấy người ra thử nghiệm trước vậy. Bỗng tấm lòng thiếu nữ của Minh Sâm nổi dậy, hắn che miệng rưng rưng nước mặt, nhưng mà cảnh tượng xếp hàng ngay ngắn thế này, nhìn cũng quá rùng rợn rồi đấy. Đám người xung quanh thấy bộ dạng này thì kêu gào, dọa ngươi quá đi mất, thì ra ngươi là kiểu người càng thân càng mặt dày vô sỉ à, rất đáng ăn đòn đấy. Hắn ngồi xuống nhấc một tên lên nhếch môi nói, Văn Xương huynh lúc nào cũng nghiêm chỉnh, nhưng đợi đến sáng ra, nhìn đám này thế kia, chắc dân thường sợ tè ra quần luôn quá. Để ta lo. Mật thám quốc gia đấu đá với các thế lực khác, hắn xếp cách nằm cho đám người đang ngất xỉu kia, xếp một cặp khoác vai nhau, còn giơ ngón cái khen ngợi. Một cặp khác thì nằm trong lòng nhau ngủ, sắp xếp xong còn tự rát vàng lên mặt mà khen bản thân, nên như vậy mà, mọi người hòa khí một chút chẳng tốt hơn sao? Mọi người xem xong thì chửi mắng ghê hơn, ngươi bị bệnh à? Hắn vội giải thích, làm thế nhìn qua chỉ như mấy kẻ say xỉn thân thiết thôi mà. Có người mắng lại, thân thiết cái đầu ấy, tỉnh lại chắc sẽ đánh nhau sứt đầu mẻ chán cho xem, vất vả lắm mới chữa khỏi. Ly Uyên thấy bọn họ cãi nhau chí chóe như vậy thì thở dài, cô có một nỗi lo lắng khác, thì phàm nhân lẫn yêu quái đều yên ổn rồi, nhưng mà còn nhiều yêu quái như vậy, xử lý kiểu gì đây? Đúng lúc này có tiếng bước chân vang lên, một đứa bé chạy theo gọi, nương, người đi đâu vậy? Minh Sâm khoanh tay nhìn người đang chạy đến thì ồ lên một tiếng, còn bỏ sót à? Đứa bé vẫn đang chạy với theo gọi, a nương. Thấy cánh tay kia đang lao đến, Minh Sâm rút gậy côn nhị khúc ra xông đến thở dài, không còn cách nào, vậy đành làm theo ý của đế cơ điện hạ, ta sẽ cố ra tay nhẹ thôi. Đứa bé thấy mẹ sắp bị tấn công thì khóc òa lên gọi, a nương. Ly Uyên cũng lo lắng ngăn lại, Thiên Lương Quân khoan đã, nhưng hắn đã dùng côn nhị khúc đánh trúng đầu kẻ kia, hắn toát mồ hôi lẩm bẩm, muộn rồi. Ly Uyên không còn cách nào quay sang xin sự giúp đỡ. Linh Nhi, nhờ muội đấy. Huyền Hô ném lọ thuốc cho cô đáp, không vấn đề gì. Cô nương đón lấy. Cô ôm người kia dậy, đổ lọ thuốc ra thầm nghĩ, sợi dây của nhân kết dường như không có khả năng điều khiển thần trí, nhưng sẽ mất tác dụng khi đối tượng bất tỉnh. Xem ra có giới hạn nhất định, trước khi ngất chỉ có thể thao túng một lần. Huyền Hồ ôm đứa bé vào lòng kiểm tra rồi quay sang bẩm báo, cô nương, đứa trẻ này là phàm nhân. Ly Uyên nghi hoặc, phàm nhân? Cô nhìn kẻ trước mắt đầy khó hiểu, phàm nhân mà gọi yêu là a nương. Đúng lúc này kẻ kia cũng tỉnh lại, vừa nhìn thấy cô hắn đã cảm thán, là tiên nữ. Đúng lúc này hai quả dưa từ trong ngực hắn rơi ra khiến hắn giật mình, cả người toát mồ hôi lạnh nhận sự đánh giá từ Lan Tự và Minh Sâm. Minh Sâm tức giận túm cổ áo của hắn dậy chất vấn, giả làm phụ nữ làm gì chứ? Cậu có biết vừa rồi mình lợi dụng ai không? Hắn ta cãi lại, giả làm phụ nữ thì sao? Chẳng phải ngươi cũng đâu có nương tay. Minh Sâm nhấn mạnh, ta là công tâm hành sự. Thấy cả hai chuẩn bị lao vào đánh nhau, Ly Uyên tiến lên ngăn lại hỏi, vị công tử này, trong phạm vi chức trách của bọn ta có vài điểm nghi vấn, vì sao đứa trẻ đó lại gọi ngươi là a nương? Ăn mặc thế này là có ẩn tình gì sao? Ở bên này Huyền Hồ vẫn đang dỗ dành đứa bé, này, đừng khóc nữa được không? Ta không biết dỗ con nít đâu. Hắn ta lạnh lùng đáp trả, mắc cái gì ta phải nói cho các ngươi? Tuy không rõ đã xảy ra chuyện gì, nhưng các vị ai nấy đều trông chẳng có ý tốt gì cả. Trong lòng hắn ta tự nhủ, tỉnh táo chút đi. Dù hắn trông đẹp thật, nhưng chẳng giống đạo sĩ tí nào, biết đâu lại là kẻ địch. Nghe thấy tiếng động hắn giật mình mở mắt ra, thấy Thất Trần bước đến bẻ khớp tay đe dọa, ngươi bảo nói thì nói. Vừa thấy anh hắn ta liền sợ hãi nghĩ, vương gì mà lại ăn mặc thành ra thế này chứ? Bị mấy tầng lớp đè ép, hắn chỉ có thể chấp nhận đầu hàng,
Được rồi, ta nói toàn là chuyện nhà thôi. Ly Uyên thấy anh đến thì quan tâm hỏi, Thất Trần, bên ngươi đã giải quyết xong chưa? Anh lập tức đáp, rồi à. Điện hạ, tên giả gái bắt đầu kể về câu chuyện của mình. Những năm gần đây biên ải chiến loạn triền miên, thằng nhóc này vốn là nô lệ bị quý tộc ngoại tộc thù ghét Đại Châu bắt được. Khi đó nó da bọc xương, còn lạnh cóng nữa, ta thấy vậy nên tiện tay cứu một mạng. Lan tự tò mò, đồng nam đồng nữ vốn là đại bổ cho yêu tộc. Ngươi lấy gì đảm bảo sau này sẽ không làm hại nó? Tên yêu nhân kia nhét dưa lại vào ngực mình đáp, ta không biết nuôi người, chỉ biết thằng bé rất khao khát có mẹ. Nhưng tu vi của ta không đủ để hóa thành thân nữ, chỉ có thể giả dạng thế này để lừa nó. Lừa một cái là 3 năm, không bị ta nuôi chết, cũng coi như bản lĩnh rồi. Ly Uyên nghe xong câu chuyện này thì trong mắt dâng trào lên một loại cảm xúc, nhưng cô nhanh chóng quay đầu đi để che giấu nó. Bên này Tử Linh đang cố trêu chọc đứa bé. Đứa bé đã ngừng khóc nhưng vẫn còn sụt sịt, nó quay đầu nhìn về phía mẹ mình, rồi tiến lên hỏi, các người cũng muốn bắt A nương của ta đi sao? Huyền Hồ hỏi lại. Cũng, đứa bé khóc òa, vừa lau nước mắt vừa kể, ta biết có nhiều người bắt nạt A nương, bà ấy thường xuyên mang thương tích về nhà. Các người cũng muốn cướp A nương khỏi ta nữa sao? Thấy đứa bé khóc, tên yêu nhân gãi đầu thở dài, hình như là mấy lần bị đạo sĩ xấu xa truy sát. Vậy đấy, chư vị thượng tiên, các người cũng muốn nhân danh chính đạo để đuổi cùng giết tận ta sao? Sau một hồi đứa bé đến gần yêu nhân hỏi, A nương, sao người gầy thế này? Hắn nhét quả dưa cho đứa bé, đừng lắm lời, 2 quả dưa này đừng phí, mang về ăn đi. Đứa bé túm chặt lấy vạt áo hắn đáp vâng. Hắn ngập ngừng hỏi đứa trẻ, ta, mẹ ngươi không phải là người? Không sao chứ? Đứa bé đi theo hắn đáp, là gì cũng được, chỉ cần là A nương là được rồi. Nghe thấy câu trả lời này hắn thở dài. Thằng nhóc này. Huyền Hồ nhìn theo hai người đang rời đi kia lo lắng hỏi, cô nương, làm vậy thật sự ổn chứ? Minh Sâm cũng nghi ngờ, lời yêu quái khó phân thật giả, nhưng lúc này đuổi theo thì hắn cũng không thoát được. Huyền Hồ thở dài nghĩ, nếu cô nương sợ bị quân hậu điện hạ trách phạt, chi bằng để ta ra tay. Vì thế cô ấy quyết định nhận trách nhiệm. Nếu là quân hậu điện hạ thì, Ly Uyên ngắt lời, ta không phải mẫu hậu, dù sao ta cũng không phải mẫu hậu. Một khoảng trầm im lặng xuất hiện, chỉ nghe thấy tiếng dế đang đậu trên cây cỏ đang kêu. Nhóm người đồng loạt mỉm cười nhìn về phía cô. Thất Trần thầm nghĩ, đây là một trong những lần hiếm hoi trong ký ức mà điện hạ không hùa theo bất kỳ ai, mà là tự mình đưa ra quyết định theo ý chí của chính mình. Lần trước như vậy là, anh nhớ lại khi đó cô đã nói, cứ nói với mẫu hậu rằng là Ly Uyên phản nghịch cố chấp, cứ muốn làm như vậy. Rồi cô đỡ lấy anh, sửng sốt gọi, Thất Trần, nhớ đến cái lần được cô đỡ lấy. Thất Trần đỏ bừng mặt, vươn tay che ngực đang đập thình thịch của mình. Huyền Hồ thấy thế thì châm chọc, che cái gì chứ, đừng có giả bộ sắp chết trước mặt cô nương. Minh Sâm thấy thế thì cảm thán, hai người trước đây có thủ oán gì sao? Lan tự hỏi ý kiến cô, Đế Cơ điện hạ, những người và yêu còn lại phải xử lý thế nào đây? Cô suy nghĩ rồi đáp, nhân duyên là thứ rất quan trọng, tùy tiện cắt đứt sẽ tổn hại đến nhân quả của phàm nhân, cho nên tạm thời không cần động đến những sợi dây này. Ta đột nhiên nhớ ra một việc rất quan trọng. Nghe vậy anh liền tò mò, cô nương có cách rồi sao? Cô trả lời, giờ đây nhân kết đã thoát khỏi sự kiểm soát của chi nữ điện hạ, giống như một tờ giấy trắng chờ được nhuộm màu, kết nối với thứ gì, nó sẽ chịu ảnh hưởng bởi thứ đó. Huyền Hồ gật đầu đồng ý, đúng vậy, những sợi dây trong điện của chi nữ điện hạ luôn có màu đỏ và vàng đan xen, màu sắc thay đổi theo thời gian, thỉnh thoảng mới thấy vài sợi tím hoặc đen. Lan tự chen lời, nhưng sợi của nhân kết thì lại là màu bạc tinh khôi, màu nguyên thủy ban đầu. Hôm nay đã kết nối với quá nhiều yêu quái, yêu khí ô uế trên người bọn chúng đã phản phệ lại nó, mà nhân kết vốn mang theo chấp niệm mà đến, tất nhiên không muốn vì mất kiểm soát mà làm hại đến công tử Tô. Dựa trên tình hình hiện tại, nó nhất định sẽ đứng về phía công tử Tô. Ly Uyên siết chặt những sợi dây nói ra suy nghĩ của mình, cho nên ta đoán rằng chỉ cần sự phản phệ đủ lớn, đến lúc đó dù chúng ta không chủ động can thiệp, nó cũng buộc phải tự mình tìm đến cầu xin giải pháp. Hơn nữa, cho dù là dây tơ hay bất kỳ mối quan hệ nào, một khi khó kiểm soát thì người thao túng và người bị thao túng rất dễ đổi vai cho nhau. Lan tự hiểu ra, cho nên dù các vị có thần lực trấn áp yêu khí, nó vẫn sẽ ưu tiên tìm cách cầu cứu, chứ không liều mạng kết nối. Minh Sâm nghe xong phân tích liền khen ngợi, thật quá thông minh, Đế Cơ điện hạ quả là nhìn xa trông rộng, tiếp cận thì cảm thán, nhìn từ xa thì kính phục. Huyền Hô cười lớn mắng, bớt tâng bốc đi, nói mấy điều bọn ta chưa biết ấy. Nghĩ đến điều gì Lan tự bảo với cô, nhưng thưa điện hạ, hiện nay thế đối đầu giữa quốc chủ và Tô gia ngày càng căng thẳng, các thế lực chen chân vào cuộc diện cũng rối ren phức tạp, ngồi đợi thỏ không phải là thượng sách. Thất Trần lúc này bước đến báo, điện hạ không cần lo, ta có người để dùng, dù xuất thân không mấy tốt đẹp, nhưng kẻ đó yêu khí nặng nề, tà khí quấn thân, lại chịu sự sai khiến của ta, cho nhân kết nếm một đòn phản vệ cũng chẳng có gì to tát, đã thích trò điều khiển rối dây tơ vậy thì để nó chơi cho đã đời đi. Bên trong Tô phủ, Tô Kinh Vũ đang vừa đi vừa ngân nga, yên nương dỗ chim sẻ trên quảng hàn, đứa trẻ còn chưa chịu ngủ nhìn trăng mà ngẩn ngơ. Cậu vươn tay chạm vào cánh cửa hừ hừ vài tiếng rồi thò đầu ra vui vẻ hỏi, để ta xem thử là đứa nhỏ nhà ai còn chưa chịu đi ngủ đây. Bên trong căn phòng, Tô Cảnh An, con trai thứ ba nhà họ Tô đang vui vẻ vẽ tranh,
Nghe thấy tiếng cậu bé ngẩng đầu mỉm cười sung sướng hỏi: "Nhị ca về rồi à?" Cậu đi vào hỏi: "Cảnh An, lại đợi huynh không chịu ngủ nữa hả? Tay đệ sao lại đen xì xì vậy?" Cậu bé đáp: "Là mực đó, đệ muốn, nhị ca không giống đại ca, vốn không có lý do gì để ở lại Hoàng Thành. Dù có muộn cũng phải về mà." Cậu chạy đến ôm em trai lên hôn lấy hôn để vào cái má phúng phính rồi hỏi: "Nếu ta nhất quyết không về thì sao? Để cho Tô Cảnh An nhóc con kia phải đợi cả một đêm, xem sau này nó có dám không chịu ngủ không?" Cậu bé vội reo lên: "Không muốn đâu, đợi đã, người huynh nặng mùi quá." "Cái gì thế? Hình như là phân." Cậu bé vươn tay quệt một vết trên mặt của cậu. Tô Kinh Vũ mỉm cười đáp: "Không sai, đêm nay suýt nữa ta đã phải ngủ trong chuồng ngựa của đại ca đệ rồi đấy." Nghe thấy thế cậu bé toát mồ hôi hô lên: "Là phân ngựa đó, buông đệ ra mau." Cậu giả bộ đáng thương hỏi: "Đau lòng ghê á, không phải nhớ nhị ca sao?" Cậu bé cãi lại: "Nhị ca ban đầu của đệ không phải là cái đống phân đó đâu nhé." Hai anh em đang chơi đùa vui vẻ thì có một người hầu tiến đến gọi: "Nhị công tử, có quý nhân trong cung đến." Tô Kinh Vũ đang chơi đùa với em trai nghe thấy thế thì khựng lại, ngay sau đó có một bóng người bước đến cùng với tiếng the thé. Nô tài chưa kịp chờ người ra đón đã vào cửa quý phủ, mong đại nhân chớ trách, ngài cũng vậy miễn lễ nghi rườm rà. Nô tài phụng chỉ đến truyền lời và mang theo một vật nhỏ, nếu không phải còn có tài năng, loại người ngông cuồng thế này sớm đã bị dìm chết trước mặt bệ hạ rồi. Người bước vào là một thái giám khiến Tô Kinh Vũ thoáng kinh ngạc. Thái giám à, đám mật thám không chặn được dấu vết của ta, lập tức đã có nước cờ tiếp theo rồi, thật là đặc sắc. Trong lòng nghĩ vậy nhưng ngoài mặt cậu vẫn bình tĩnh hỏi: "Bệ hạ có chỉ thị gì?" Thái giám kia hành lễ cười nói: "Đại nhân đừng căng thẳng, không có thánh chỉ đâu, bệ hạ chỉ sai nô tài đặc biệt đến truyền lời và đưa một món đồ nhỏ mà thôi." Trong lòng tên thái giám thầm mắng, nếu không phải vì hắn còn chút tài cán, thứ ngông cuồng như vậy sớm đã bị dìm chết trước mặt bệ hạ rồi. Tô Kinh Vũ hành lễ nhận lệnh: "Thần Tô Kinh Vũ, kính cẩn lắng nghe thánh dụ." Trong lòng cậu thầm cảnh giác, không phải thánh chỉ mà là khẩu dụ, lại còn dùng chiêu trò tưởng chừng như gần gũi thế này. Thái giám kia mở chiếu chỉ ra đọc: "Tô Khanh gần đây lao tâm khổ tứ, trẫm ghi nhớ trong lòng. Gần đây tòa nhà tri thức lâu có mời được một vị đầu bếp điểm tâm từ Giang Nam, món bánh ngọc trắng tinh xảo của ông ta đúng là tuyệt phẩm." Hắn đưa ra một chiếc hộp màu vàng tinh xảo nói tiếp: "Ngày mai giờ ngọ, tại đình nghe mưa trẫm đã sai người chuẩn bị sẵn, Tô Khanh có thể mang theo hộp này làm tín vật, cùng tiểu thư như lệnh phủ lưu các lão nếm thử món ngon này, thư giãn tinh thần giải tỏa mệt mỏi. Bệ hạ còn nói, phẩm chất của bánh ngọc trắng tinh xảo, quý ở chỗ không tì vết, trong trẻo thuần khiết, mong hai người cũng có thể như vậy." Tô đại nhân chỉ mất đúng 0,0001 giây để phản ứng lại. Cậu hoảng hốt nhận ra trong lòng thầm kêu gào, phải đi xem mắt, một cơn bão mới đang sắp kéo tới rồi, không chơi cái này. Bắt ta sau khi thành thân, trước mặt tai mắt của tiểu thư lưu như lệnh, lại còn phải dâng hiến mình trong sáng cho bệ hạ ư? Không bao giờ có chuyện đó. Tô Kinh Vũ thầm mường tượng lại cuộc đời bi thảm của mình, từ khi sinh ra, ta đã sống trong đủ loại yêu cầu hà khắc để có thể thu hút sự chú ý của quốc chủ và các trọng thần. 5-6 tuổi ta đã học thuộc lòng các loại sách vở để lấy lòng những khuôn mặt giả tạo kia, 5-10 tuổi đã tinh thông âm luật để giúp phụ thân âm thầm thu phục lòng người. 12 tuổi ta đã phải khéo léo qua lại giữa các thiên kim danh môn thế gia, rồi đúng khoảng cách vừa phải, đủ để dệt nên một tấm lưới mềm dẻo chỉ thuộc về nhà họ Tô. Cậu nhớ hôm đó ở trên triều đình nghe được hai quan viên đang nói chuyện với nhau, rõ ràng ban đầu nói chuyện rất tốt đẹp, sao người lại quay lại giúp đỡ Tô Nhị nói chuyện chứ? Nhà họ Tô đang lên như diều gặp gió, nhị công tử Tô gia cũng không tệ, vừa hay tiểu nữ nhà ta có ý với cậu ấy, chỉ cần động cái miệng là có thể thuận thế kết giao. Việc tốt như vậy sao lại không làm? Nghe đến đây cậu liền nhếch môi đắc ý, cậu nghĩ trong lòng, ta là một quân cờ được rèn giũa kỹ càng, mỗi bước đi đều là tính toán lạnh lùng, mỗi bước đi đều gánh trên lưng dã tâm của nhà họ Tô, nấu nghĩa nhỏ, rèn đỉnh cao, ta thực hiện đúng lời dạy của phụ thân. Tình nghĩa trong ván cờ chẳng qua là vật phẩm tiêu hao, vậy nên đại ca chán ghét ta, tam đệ cũng từng xa cách ta, mẫu thân thì khinh bỉ, phụ thân chỉ biết ra lệnh, đáng thương thay tất cả những điều ấy lại đều là lý do chính đáng, ban đầu vốn là như vậy, nhưng dạo gần đây, tam đệ Tô Cảnh An người xưa nay vẫn luôn xa cách ta lại dường như thay đổi rồi. Cậu nhớ lại ngày đó khi xe ngựa dừng lại trước cổng, cậu vừa xuống xe thì nghe thấy tiếng chào hỏi, nhị công tử ngài về rồi. Cậu đưa giấy tờ cho người hầu ra lệnh, toàn bộ công vụ đem hết đến ngoài thư phòng ta, không được vào trong. Người hầu vội vàng cúi đầu đáp vâng, sắc mặt kém quá. Đúng lúc này có người hầu trong phủ chạy ra hốt hoảng gọi: "Nhị công tử, tiểu công tử lại mất tích rồi, lần này trong ngoài phủ tìm 2 canh giờ vẫn không thấy." Nghe thấy thế đôi mắt đang trống rỗng của cậu khẽ nhắm chặt, bàn tay siết chặt nổi đầy gân. Người hầu xung quanh thấy cảnh tượng này thì sợ hãi vô cùng. Đúng lúc này có giọng nói vang lên: "Tìm thấy rồi." Một bóng nhỏ vọt thẳng đến ôm chặt lấy cậu gọi: "Nhị ca." Cậu giật mình hỏi: "Cảnh An, đệ chạy đi đâu vậy? Có biết ta với đại ca lo lắng đến mức nào không?" Rồi cậu ôm đầu thầm nghĩ: "Ta đang nói cái gì thế này? Phụ thân mất sớm, mẫu thân qua đời, Cảnh An vốn chẳng có ai yêu thương." Bỗng đứa bé cất giọng: "Xin lỗi nhị ca, đệ biết sai rồi, đệ sẽ không chạy lung tung nữa, đệ sẽ ngoan ngoãn ở bên cạnh nhị ca." Thật đấy. Nghe thấy thế lòng cậu khẽ nghi ngờ: "Ở bên ta?"
Cảnh An xưa nay luôn chỉ xoay quanh đại ca. Cậu quay đầu lại nhìn đứa em của mình hỏi, bộ dạng thế này là sao, đã chạy đi đâu? Tiểu Hòa vì đi tìm đệ mà rơi mất cả giày. Tiểu Hòa nghe thấy thế thì đỏ mặt cảm thán, chỉ liếc mắt một cái vậy mà nhị công tử lại nhận ra ngay, còn Cảnh An thì trả lời, ra sau núi đánh nhau với chó hoang. Nghe xong toàn bộ những người có mặt đều sửng sốt. Hả? Tô Kinh Vũ lo lắng cầm tay áo đứa bé lên hỏi, Cảnh An có bị thương ở đâu không? Bị chó dại cắn thì chết người thật đó, quần áo sao lại rách thế này chứ? Cậu bé vội giấu cánh tay ra sau lưng lắp bắp, không có gì đâu. Nhìn thấy thứ gì cậu khẽ sửng sốt, cậu nhìn chằm chằm vào cánh tay đang bị rách của em mình, thấy vết thương đang được những sợi chỉ trắng khâu lại. Cậu hiểu ra, dù sự thật trước mắt quá đỗi lạnh lùng và kỳ quái, nhưng ta vẫn trong thời gian ngắn nhất tiếp nhận người trước mặt này. Chỉ e người ấy đã không còn là tam đệ của ta nữa rồi. Một cảm giác bất lực mãnh liệt bao trùm lấy ta, lại một lần nữa đẩy ta tỉnh táo mà rơi vào dòng chảy của định mệnh. Cảnh An không còn nữa rồi. Cậu cúi xuống ôm lấy đứa trẻ trước mặt, nó luôn miệng gọi nhị ca. Cậu ôm chặt lấy nó run rẩy đáp, xin lỗi, là lỗi của các huynh, là lỗi của nhị ca, không thể ở bên chăm sóc đệ thật tốt, không thể ở bên đệ khi đệ cần, cũng chẳng thể bảo vệ được đệ, xin lỗi. Cậu thầm nghĩ, nhưng cơ thể ấm áp đang nằm trong lòng ta đây, người ấy gọi ta là nhị ca, cũng như sự gần gũi kỳ lạ, đến trễ mà mang theo hơi ấm này, có lẽ là do nỗi hổ thẹn chẳng thể bù đắp và chút lưu luyến còn sót lại tận sâu đáy lòng. Dù rõ ràng Tô Cảnh An trước mắt không còn là người phàm, cuối cùng ta vẫn chọn chấp nhận. Cậu bé vỗ về anh mình dỗ dành, nhị ca đừng khóc. Cậu thầm nghĩ, về chuyện này chẳng ai dám nói thêm một lời, một thứ ăn ý nặng nề và bí mật, trong lặng lẽ mà âm thầm sinh sôi. Ngày hôm sau trong kinh thành rộn ràng tiếng nhạc cùng người đi lại, chiếc xe ngựa của Tô phủ đang đi trên đường lớn. Ở trên xe Cảnh An đang nằm trên đùi của Tô Kinh Vũ ngủ say, cậu khẽ gọi nó, Cảnh An tỉnh dậy nào, chúng ta tới phố xá rồi. Cậu bé mở mắt ra, đôi mắt lộ rõ vẻ ngái ngủ khiến cậu thở dài. Lúc này ở ngoài có tiếng hô lên, Tô đại nhân và tiểu công tử đến rồi. Một cô gái vén rèm tiến vào đỡ lấy Tô Cảnh An bảo, kính chào đại nhân. Cậu ra hiệu, để cứ chơi loanh quanh gần đây thôi, đừng chạy lung tung, nhị ca lo xong việc sẽ tới tìm đệ ngay. Cô nương kia đáp, ngài yên tâm, mọi người đều để mắt giúp ngài mà. Cô nương đưa Cảnh An xuống xe ngựa rồi hỏi, Cảnh An, hôm nay có muốn qua chỗ ta lấy vài món đồ mới không? Nhóc con còn chưa tỉnh ngủ nữa. Một cô nương y phục xanh cười bảo, Vân La tỷ tỷ cũng vừa may thêm mấy bộ đồ mới đấy, là tiểu công tử kìa. Cậu bé dụi mắt bảo, được rồi, trước hết đi xem quần áo mới đã. Thấy em trai đã có người trông cậu an lòng nói, vậy thì ta sẽ. Bỗng đứa bé gọi, nhị ca. Cậu một tiếng, đứa bé nói, nhị ca không cần lo lắng gì hết, nhị ca phải cố lên nhé. Trong lòng nó thầm nhủ, bởi vì cho dù là mối đe dọa nào, đệ nhất định sẽ giúp nhị ca giải quyết hết. Mọi người nghe xong thì cảm thán, Cảnh An đúng là một đứa trẻ quá hiểu chuyện, mà như thế thì không được, đại nhân cố lên, vậy nên là thêm dầu gì mới được đây. Bé con dễ thương quá trời luôn ấy. Các cô nương kéo đứa bé đi nói, đi thôi, ai vừa hấp bánh xong mà thơm quá vậy trời, lấy cho Cảnh An ăn thử đi. Cậu bé quay mặt nhìn theo xe ngựa của anh trai rồi đi cùng các tỷ tỷ. Đúng lúc này có một nữ tử váy tím nhếch môi đi ngang qua khiến nó sửng sốt. Ánh mắt của nữ tử sáng lên, thì thầm, có cơm no áo ấm thì lòng người cũng dễ mục dũng theo, đừng quên phải nắm lấy cơ hội. Tô Cảnh An có thể nhìn thấy khí tức tỏa ra từ người linh tinh khiến nó đầy cảnh giác. Nhị ca bị yêu quái để ý rồi sao? Tại sao? Chẳng lẽ là do dạo này ta hành động quá thường xuyên, khiến nhị ca gặp rắc rối à? Thấy Cảnh An đang ngoái lại mãi không đi, cô nương nhận lệnh trông cậu bé liền kéo cậu bé đi thúc giục, còn nhìn cái gì? Cảnh An, đại nhân đã dặn rõ rồi, không cho bất kỳ ai quấy rầy. Chúng ta đi thôi. Ở bên trong một quán trà, vừa thấy Tô Kinh Vũ tiểu nhị liền hành lễ, Tô đại nhân, tiểu thư Liễu đang chờ ngài ở Vũ Hiên hầu, mời theo tiểu nhân. Cậu bước vào bên trong nghe được đủ những âm thanh, thân thể quý giá của Cố lão gia không thể uống rượu được. Đúng vậy Yến đại nhân, một chén trà ngon là đủ để thanh tâm rồi. Có người nhận ra cậu thì hành lễ, cung nghênh đại nhân. Cậu gật đầu, miễn lễ, trong lòng thầm đánh giá, không hổ là đệ nhất danh lâu của Du Thành. Vừa nhìn qua toàn là người quyền quý danh tiếng, nếu để người ta biết ta gặp riêng Liễu Thiên Kim thì chẳng phải đúng ý lão quốc chủ kia rồi sao? Đây vốn đã giống như sắp xếp một ý chỉ rồi. Đến lúc đó chỉ e càng khó xoay chuyển, cũng hơi mừng là không bị một thánh chỉ ban hôn giáng thẳng xuống đầu, ít ra bây giờ vẫn còn cơ hội xoay sở. Tiểu nhị nhìn theo hướng Tô Kinh Vũ rời đi. Sau khi cậu đi lên tầng mới giảm thở phào nhẹ nhõm, căng thẳng muốn chết. Vị đó chính là Tô đại nhân mang huyết thống Bắc Cương sao? Đẹp trai thật đấy. Bảo sao bao nhiêu tiểu thư nhà quyền quý ở Du Thành đều mê mẩn hắn, thật ngưỡng mộ quá. Quan to hiển quý cái gì đó. Tiểu nhị không nhận ra linh tinh đang đi theo Tô Kinh Vũ. Cô ấy đi nhanh qua trước mặt hắn khiến hắn giật mình nghĩ, có gió, hình như vừa thấy một bóng đen lướt qua, xuất hiện ảo giác rồi. Chắc là do mới tới đã phải trực đêm, lương lại còn ít, chắc chắn như vậy. Linh tinh đi theo hướng của Tô Kinh Vũ. Cô đang bước vào thì thấy một sợi dây trắng đang đuổi theo mình, thấy cô xoay người nó định rút lui, cô ngay lập tức túm chặt lấy nó hỏi, muốn chạy? Cô ngồi xuống chiếc ghế gỗ nhếch môi,
đi theo bản tiểu thư lâu thế rồi mà còn không dám ra tay, không ngờ ngươi cũng biết cẩn thận đấy, không lẫn ta với lũ tiểu yêu rác rưởi khác là đúng. Nhưng ngươi vẫn phán đoán sai một chuyện, người khác không nhìn thấy đường của ngươi, nhưng ta thì khác, ngươi cũng đâu muốn để nhị ca ngươi gặp họa từ trên trời rơi xuống chứ. Sao nào, sự tương phản sáng tối rõ ràng thế này, có khiến ngươi thấy chút áp bức, ta biết ngươi nghe thấy, nhưng đứng xa ta thế thật sự có thể sao? Cảnh An ở trong phòng nghe được hết những lời mà cô nói, ở ngoài phòng thử đồ đang vang lên tiếng của các cô nương, kỳ lạ. Cảnh An, còn chưa thử y phục xong sao? Linh Tinh ngồi lên bệ cửa sổ bảo, chẳng phải ngươi rất thích chơi sao? Bản tiểu thư chơi với ngươi. Dứt lời cô thả người từ trên cao xuống thách thức, con rối ngay trước mặt, có bản lĩnh thì bắt lấy ta đi. Chạy một vòng quanh hoàng thành, nếu đuổi không kịp, đến khi ta quay lại đây, nhị ca tốt đó của ngươi liền không còn nha. Cảnh An nghe thấy thế thì sa sầm mặt đầy khó chịu, cậu bé vung tay, hàng loạt những sợi chỉ trắng từ đầu ngón tay cậu vung ra, bên này Linh Tinh xoay người một cú rồi dùng tay chống dậy. Cô lập tức nhảy lên tường thành mà chạy, những sợi dây ngay lập tức đuổi theo, cô né tránh sợi chỉ kia cảm thán, kẻ từ trên trời giáng xuống. Quả nhiên khác hẳn đám phế vật kia, cô dùng kinh công nhảy lên mái nhà né tránh những sợi tơ rồi chê bai, nhưng vẫn chẳng có gì đặc biệt, mau đem bản lĩnh thật ra đi. Kết thúc sớm một chút, bản tiểu thư không giống ngươi, nếu làm hỏng việc thì phải xuống địa ngục đó. Cô đạp vỡ mái ngói của một căn nhà rồi nhảy xuống, khói bụi từ trong căn phòng bay lên mù mịt khiến cô ho khan mắng, đáng ghét, nơi này bẩn quá. Sau khi bụi bay đi hết, cô nhìn thấy con nhện trên tay mình thì hét lên, nhện, rồi thẳng tay ném nó vào tường. Khi sương mù tan hết, có những bóng đen xuất hiện khiến cô giật mình, chúng đều là những con rối được điều khiển khiến cô thầm mắng, đáng ghét. Cô lấy ra cây roi làm từ xích của mình nhếch môi cười mà nghĩ, cách dùng roi học từ bệ hạ, khí sát thương do Kình Dương dạy ta, cùng với nghiệp hỏa đồng mạch và hỏa tinh của ta. Dùng hết những thứ này để sớm kết thúc nỗi đau của các ngươi, vạn sự đều do nghiệp lực, đừng oán than bất hạnh. Cô xông đến vung roi về phía đám người kia mà mắng. Tất cả những điều này đều là thứ các ngươi phải gánh chịu. Một con rối đột ngột xông đến định tấn công cô nhanh chóng né tránh, nhưng vẫn bị nó đánh bay vào tường. Nhưng cô đã kịp điều khiển roi để móc sắt từ chiếc roi ghim thẳng vào trái tim con rối khiến nó nứt ra, sợi dây điều khiển dần tích tụ lại, cơ thể của Cảnh An dần hiện lên. Cậu bé kêu lên một tiếng rồi lạnh lùng nói, con rối ta thích nhất vậy mà lại bị ngươi đánh hỏng rồi, vốn định giữ nó lại để đối phó với mấy kẻ muốn bắt ta quay về. Xem ra chỉ còn cách làm một lô mới thôi. Cô từ tường bước ra ho khan vài tiếng rồi nhếch môi, lại gặp rồi, không ngờ thứ người tinh quái trốn ra từ điện chi nữ trên trời lại lắm trò đến vậy. Cậu bé sửng sốt, ngươi sao biết được, ta mới không có từ điện chi nữ nương nương giờ không quản nổi ta nữa rồi. Cô mắng, khẩu khí lớn thật đấy, ngươi là nhờ ánh sáng của thiên thần mới có thể hóa hình đấy chứ, nhưng thôi bỏ đi, bản tiểu thư đâu phải tới đây để khuyên nhủ ngươi về nhà cho tử tế. Ngươi có nương như vậy mà còn bỏ nhà chạy loạn, thật là không biết điều chút nào, đùa cái gì vậy chứ, có biết bản tiểu thư ghen tị bao nhiêu không? Bị đánh sưng đầu, cậu bé ôm lấy cục u mà khóc, ngươi còn đánh ta, cô không kìm được châm chọc. Phải rồi, không sai, khóc về nhà tìm mẹ đi nào. Cậu bé khóc lóc, thân xác này ta đã tiếp nhận thành công rồi. Ta cũng biết đau đấy, cô phủi sạch, liên quan gì đến ta chứ, chẳng lẽ ta không biết đau sao? Ai là người đấm bản tiểu thư một cú đến mức ngũ tạng lục phủ đảo lộn hết cả lên hả? Bỗng cậu bé khóc òa lên gọi, nhị ca, khiến cô giật mình đơ ra, hả, trông như thể ta đang ức hiếp trẻ con ấy, ta cũng là nhóc con mà, ta cũng biết khóc, bệ hạ, Kình Dương, Hỏa Tinh, hai kẻ như đang thi nhau xem ai khóc to hơn. Tiếng khóc đầy u oán đã thu hút được một người, chính là Lục Sát Kỳ Nhất, Kình Dương. Hắn đau đầu tự hỏi, rốt cuộc chuyện gì vậy trời, cái gì vậy? Thấy có bóng người hắn định vận sức tấn công. Khi nhìn thấy người trước mặt hắn suýt không nhận ra gọi, bệ hạ. Thất Trần cau mày hỏi, không làm chính sự chạy đến đây làm cái gì? Không thấy việc trong mắt nữa à? Hắn cúi người bẩm báo, bệ hạ, lần đầu tiên Linh Tinh được cử đi một mình. Ta lo cô ấy làm hỏng đại sự của ngài nên mới đi theo xem thử. Thất Trần hỏi, bên trong đang ồn ào gì vậy? Vốn dĩ là muốn giữ ngươi lại ở ẩn yêu lăng để trông chừng ta, nên mới gọi Linh Tinh đến, chẳng lẽ còn muốn bản vương gọi cả Hỏa Tinh tới sao? Kình Dương nghe đến đây thì toát mồ hôi. Hỏa Tinh, một con yêu mèo chuyên tự động rước họa vào thân, tên đó nóng tính như lửa, còn chưa đến được chỗ mục tiêu đã thiêu sạch dọc đường rồi. Thất Trần nhíu mày nói, trong ba người các ngươi, làm việc khiến ta yên tâm nhất chính là ngươi. Câu này khiến cho Kình Dương kinh ngạc gọi, vương, anh ra lệnh, mau chóng quay về cho ta, nếu Hỏa Tinh mà gây ra chuyện gì, bản vương sẽ truy trách nhiệm cả ngươi cùng một lượt. Hắn lập tức đáp vâng, trong lòng lẩm bẩm, từ tâm phúc biến thành tâm phúc đại hoạn, chỉ cách nhau một câu nói thôi. Trong đống đổ nát, tiếng ho cùng nôn khan liên tục vang lên. Cảnh An dùng tay che đi gương mặt đỏ ửng của mình lẩm bẩm, ta đâu có thật sự khóc, chỉ là tác dụng phụ của nhục thân thôi. Linh Tinh lau nước mắt cãi, ai khóc thật chứ, ta chỉ hiếu thắng thôi. Đúng lúc này Cảnh An giơ tay ra điều khiển sợi chỉ quấn lấy Linh Chi khiến cô giật mình mắng, ngươi đánh lén. Cô nhíu mày nghĩ, sắp tới rồi à, mau kết nối. Cảnh An cau mày trách mắng, từ khi đến đây, mỗi ngày ta đều giăng lưới thả câu, còn chuẩn bị sẵn con rối để đề phòng hậu hoạn,
Ngươi nghĩ bây giờ nơi này là địa bàn của ai? Cho dù ta không đứng ở lập trường thiên giới, cũng không cho phép yêu quái lấy sự an nguy của nhị ca ta ra làm trò đùa. Linh Tinh nghe vậy hỏi lại, trò đùa? Ngươi nghĩ ta đang đùa với ngươi sao? Cảnh An hỏi cô, là ta lợi dụng đám yêu, các ngươi lấy nhị ca ra để uy hiếp, chẳng phải là muốn ta trả giá sao? Điều này nói rõ nhị ca căn bản không phải là mục đích thật sự của các ngươi, lẽ nào không phải như vậy? Cô nhớ lại lần trước Kình Dương đã cảnh báo, lần này mục tiêu của bệ hạ là phản vệ, nghe thì không khó, nhưng phía sau chắc chắn rối ren phức tạp, không được xảy ra sơ suất. Khi ấy cô đã tự tin chống eo đáp, tất nhiên ta biết, nói đến nhị ca vừa rồi, ta sẽ dùng hắn làm mồi. Bỗng Kình Dương siết chặt tay hỏi, các ngươi không thấy dạo gần đây bệ hạ có gì đó lạ lẫm sao? Cô nghe xong thì không hiểu gì. Kình Dương xoay lưng nói, thân phận cao quý như bệ hạ, xưa nay chưa từng để bản thân mang thương tích, vậy mà lần trước chỉ vì một câu hiện tại thân phận đặc biệt, lại để vết thương kéo dài 7 ngày chưa lành. Hắn túm lấy tóc của một kẻ, túm kẻ đó dậy, chĩa móng vuốt vào mặt kẻ đó nói tiếp, hơn nữa bệ hạ trước nay ghét phiền phức, chuyện gì có thể sát phạt giải quyết thì tuyệt đối không vòng vo, kẻ không biết thức thời trong tay ngài đều khó thoát khỏi diệt vong. Từ khi nào, ở đâu, cần bệ hạ phải học cách thức thời chứ? Kẻ kia đau đớn hét lên, Nguyên Nhi, ta nói, chúng ta nói, đừng giết nữa. Linh Tinh thấy cảnh này thì nghĩ, lão đại của chúng ta là người Nam Sơn Câu ngoan, là ngoan yêu, chúng ta cũng chỉ nghe lệnh hành sự, bất đắc dĩ mới tới khiêu chiến yêu vương nơi này, chẳng qua vì mắt kém mà va chạm với mấy vị đại nhân thôi. Đúng lúc này tiếng cười của Hỏa Tinh, một trong lục sát vang lên. Hắn đang ngồi vắt chân trên ghế, trong tay cầm chén rượu đầy hứng thú hỏi, thật bái phục cái kiểu người như ngươi, trời chưa kịp tối đã khóa 3 lớp cửa. Vương muốn làm gì, cần 3 kẻ chúng ta phải quản sao, có quản nổi không? Kình Dương xoay lưng bảo, ngươi rõ ràng hiểu ý ta, phản phệ là chuyện mà bệ hạ chỉ cần nhấc tay là làm được, lần này lại gọi Linh Tinh đi, chắc chắn là để tránh lộ ra điều gì đó. Cẩn trọng như vậy, ý tứ quanh co như vậy, e rằng thứ ngài ấy muốn không phải là điều gì đơn giản, mà là chân tâm của người khác. Nói rồi hắn nhận lấy khăn tay từ một người để lau vết máu trên tay. Linh Tinh nghi hoặc, muốn làm việc cần có sự tin tưởng từ người khác, chẳng phải điều đó rất bình thường sao? Kình Dương vừa lau máu trên tay vừa lạnh lùng nhắc nhở, Linh Tinh, chân tâm là thứ cực kỳ nguy hiểm, cái giá của chân tâm không thể đo lường, chỉ cần bệ hạ dao động, nên móng yêu lăng đời sau cũng sẽ rung chuyển, ta không cho phép chuyện đó xảy ra. Hỏa Tinh nghe xong cười khẩy, Kình Dương, rốt cuộc ngươi trung thành với cái gì? Vương hay là vương tọa? Nghe đến đây Kình Dương lạnh lùng liếc mắt nhìn hắn ta rồi cất giọng, chỉ cần bệ hạ còn ngồi ở vị trí này, thì mọi thứ liên quan đến ngài ấy ta đều sẽ dốc toàn lực giữ vững. Hỏa Tinh nhàm chán uống rượu bảo, tùy ngươi. Linh Tinh tò mò, Kình Dương, rốt cuộc ngươi muốn làm gì? Bệ hạ khen ngươi làm việc chu toàn, nhưng không bảo ngươi tự tiện sinh biến. Cô nghe được hắn đáp, sau khi hoàn thành nhiệm vụ phản vệ, xử lý nhị ca của hắn. Nghe thấy thế cô không kìm nổi giật mình, ngươi điên rồi à? Ngươi quên quy củ của bệ hạ rồi sao? Ngươi không liên quan, tuyệt đối không được xía vào. Hỏa Tinh bĩu môi, ngươi nói thế, chẳng phải ai đã lọt vào tầm mắt của vương thì đều không còn là người không liên quan nữa rồi sao? Kình Dương gật đầu, không sai, chỉ cần không phải cách xử lý do bệ hạ đích thân đề ra, thì tất cả kẻ có liên quan đều phải bị loại bỏ. Đây là chủ ý của ta, hậu quả ta tự gánh. Linh Tinh hỏi lại, nhanh gọn dứt khoát, nhưng rốt cuộc thế nào, chẳng lẽ không thể đợi ta đến rồi nói tiếp? Nếu bệ hạ nổi giận với ngươi thì sao? Huống hồ, rốt cuộc là ai có thể lay chuyển được cả một âm yêu lăng? Hắn nghe xong không nói gì rồi quay người ra lệnh, Hỏa Tinh, tới Nam Sơn thu dọn một chút. Hắn ta lúc này tiến đến gần yêu kia, nâng cầm kẻ đó lên khiến kẻ đó sợ hãi cầu xin, đừng động thủ, ta có thể ở lại, làm một con chó cũng được. Nhưng Hỏa Tinh lại chê bai, không nghe Kình Dương nói à, kẻ không biết thức thời, đến làm chó ở âm yêu lăng cùng không xứng. Linh Tinh cau mày hỏi ý kiến, Hỏa Tinh, ngươi nghĩ sao? Hắn ta ngẩng đầu trả lời, ta, tùy, muốn ta nương tay, có phải là quỳ nhầm Bồ Tát, tìm nhầm miếu rồi không? Dứt lời hỏa lực từ người hắn bao phủ những tên yêu kia khiến chúng bị nướng sống. Thấy vậy cô liền chê, ai quan tâm ngươi, ta chỉ lo Kình Dương bị rắt mũi mà thôi, đồ điên, trở lại thực tại. Trong một căn phòng, Kình Dương cất tiếng gọi, bệ hạ. Anh lạnh lùng hỏi, còn gì muốn nói? Hai người đang ở trong kết giới cách âm. Kình Dương nhỏ giọng nhắc nhở, bệ hạ được vạn yêu kính ngưỡng, vẫn là nên ít mặc kiểu này một chút. Trên đường đến đây ta đã nghe đám yêu khác bàn tán về ngài, y phục này không hợp với thân phận của ngài, làm tổn hại đến uy nghi của ngài. Nghe thấy thế Thất Trần bật cười khiến Kình Dương giật mình, anh che miệng hỏi, chỉ vậy thôi? Thấy bộ dạng này của anh, Kình Dương sầm mặt, chuyện gì đây? Vương cười. Thất Trần cố nén cười nhưng biểu cảm vui vẻ vẫn hiện trên gương mặt. Thấy cảnh này Kình Dương toát mồ hôi nghĩ, cảm thấy tâm trạng hiếm khi tốt đến đáng sợ. Rốt cuộc là điều gì khiến bệ hạ trở nên như vậy? Bỗng Thất Trần quay đầu hỏi, đang thử thăm dò điều gì sao? Ngươi nghĩ ta hạ thấp tư thái vì chuyện gì khác à? Tư thái từ đâu ra? Trước mặt ai thì mới cần bàn đến tư thái, trước mặt một số người, tư thái hay địa vị đều không còn gì đáng để cân đo. Trong lòng anh thầm nghĩ, cái gọi là đế cơ, cái gọi là yêu vương, dù thân phận mang lại gò bó hay lợi ích, một khi rời khỏi con người đó, danh xưng chẳng còn chút giá trị. Anh nhắc nhở hắn,
ngươi là yêu, là sát tinh. Ngươi hiểu rằng kẻ dị loại chỉ có thể tồn tại bằng cách hòa vào dòng, nhưng ngươi chỉ biết rằng trời đất coi vạn vật như chó mèo, kẻ mạnh là tôn. Sức mạnh chính là quyền lực, vì vậy có lẽ ngươi không hiểu có những người có thể đã thấy rõ trời đất rộng lớn, vẫn luôn thương xót cỏ cây xanh tươi, dù đứng ở nơi cao hay thấp. Người đó đều có một loại năng lực kỳ diệu có thể bao dung và dung hợp tất cả. Lần này ta chính là muốn đến gần một người như vậy. Kình Dương nghe xong không kìm được nghĩ, nghe thế nào cũng giống lời ca ngợi nhỉ. Thất Trần vuốt tóc nói tiếp, cho nên danh xưng e rằng chẳng chứng minh được điều gì, vậy thì ta trở thành dạng người nào? Còn quan trọng gì nữa? Huống hồ xét tình hình hiện tại, cái danh yêu vương này thật sự rất vướng víu. Trong lòng anh nghĩ thầm, nếu sau này không thể tránh khỏi việc đối đầu với thiên giới, ta biết phải giải thích với điện hạ thế nào về cục diện rối ren do dục niệm cá nhân gây ra đây. Nghe xong lời phàn nàn của anh, Kình Dương như hóa đá sợ hãi nghĩ, rất rắc rối, vậy mà lại nói vượng tọa là rắc rối. Hắn lập tức xông đến tấn công Thất Trần, nhưng Thất Trần chỉ cần dùng một tay đã dễ dàng ngăn lại. Hắn tiếp tục tung đòn tấn công mà hô lên, dám đoạt xá yêu vương, vậy thì chuẩn bị tinh thần bị róc xương lột ra đi. Vương, ta sẽ lập tức cứu ngài ra. Anh lạnh lùng nhắc nhở, muốn bị nấu thành canh thịt dê à? Đúng lúc này trong phòng vang lên âm thanh cùng luồng khí tức khiến Kình Dương giật mình. Các ngươi nghiêm túc thật đấy? Trong phòng Cảnh An đang tích tụ những sợi chỉ thành cuộn tròn lạnh lùng hỏi, muốn lấy mạng nhị ca của ta. Linh Tinh đang bị trói chặt nhưng vẫn nhếch môi hỏi, ngươi còn trông mong tai họa sẽ cảnh báo trước cho ngươi sao? Hơn nữa, chúng ta là kiểu quan hệ có thể đùa giỡn được à? Dứt lời cô liền tích tụ yêu lực của mình, những sợi chỉ đang quấn chặt cô dễ dàng bị khống chế thả ra rồi đứt thành từng sợi. Cảnh An thấy thế ngơ ngác lẩm bẩm, sợi của ta. Linh Tinh đắc ý, bổn tiểu thư thích nhất là nhìn những gương mặt đầy biểu cảm kỳ lạ thế này, dù vẫn còn hơi thiếu một chút. Từ cơ thể của cậu bé lại phóng ra hàng loạt sợi tơ. Cậu bé lạnh giọng hỏi, ngươi dường như luôn cố tình chọc tức ta, nhưng với sự hiểu biết của ngươi về ta, thật sự đủ để chống đỡ trước hiểm họa chưa biết sao? Ngươi có biết trời cao đã ban cho ta năng lực gì không? Là khả năng khống chế cục diện. Dứt lời cậu liền phóng sợi tơ đâm xuyên cánh tay khiến cô rên rỉ đau đớn. Hàng loạt sợi tơ được phóng đến, lần này không phải là trói buộc mà trực tiếp đâm thủng người cô. Cậu bé vừa tấn công vừa lẩm bẩm, ngươi cũng vậy, Tô gia cũng vậy, Hồng Tụ Quốc cũng vậy, chỉ cần là thứ nhị ca muốn, ta sẽ nắm giữ tất cả trong tay. Tại một cung điện gần đó, một hạ nhân đi đến bẩm báo, đại nhân, đây là số thuế mùa thu của Nam Trực Lệ, biên chép đã được sắp xếp đầy đủ rồi. Đại nhân, vị đại nhân nhìn về một hướng hỏi, bên kia hình như là thư viện cũ trước khi chuyển rời, gần đây chẳng phải đã tạm ngưng tu sửa sao? Sao lại vừa tối vừa sáng, còn có nhiều người? Nghe vậy hạ nhân giật mình, hả? Nhưng bây giờ là giữa trưa mà, xét về thị giác thì tối và sáng cùng lúc đều là bất khả thi mới đúng. Bên trong thư viện cũ, tiếng rên rỉ của Linh Tinh vang lên, khoan đã, tại sao bổn tiểu thư lại phải bị kết nối theo cách kỳ cục này hả? Cả người cô đều bị sợi chỉ mà Cảnh An phóng ra đâm thẳng vào người. Cảnh An chống eo cảnh cáo bằng giọng sữa trẻ con, tốt nhất ngươi đừng động đậy, nếu giãy giụa, không chừng sẽ bị cắt thành từng miếng đó. Cô tức giận mắng, là con nít dùng từ lặp bình thường chút được không? Chẳng đáng yêu chút nào, ngươi nới dây một chút đi. Căng thế này ta cũng chẳng giúp được gì cho ngươi cả. Cậu bé xoay lưng bỏ đi đáp, không được, ngươi sẽ làm bung dây ta đấy, ta đã từ bỏ việc khống chế ngươi rồi. Nhưng ta còn đang kết nối với rất nhiều người vô tội khác, nếu quá nhiều dây bị hỏng sẽ ảnh hưởng đến nhân duyên của mọi người. Ta không muốn như vậy. Thấy Cảnh An định rời đi, cô vội vàng hô lên, này, khoan đã. Cậu bé vẫn không dừng bước, vừa đi vừa lẩm bẩm, dạo này có quá nhiều kẻ cản đường xuất hiện, không thể để ngươi tiếp tục phá rối được nữa, ngoan ngoãn ở lại đây đi. Cô tức giận hét lên, đứng lại. Nhưng cậu bé vẫn bước tiếp không thèm bỏ lời cô nói vào tay. Linh Tinh không còn kiên nhẫn nữa, gương mặt cô đầy lửa giận, cô siết chặt tay cố rằng ra khỏi đống chỉ mà hét lớn, ta nói, đứng lại cho bổn tiểu thư, nghe không hiểu sao, đau đến phát điên rồi đấy. Cô rằng đống chỉ đang quấn quanh người mình ra, vận dụng yêu lực của mình truyền vào trong sợi chỉ. Thấy cô làm loạn, Cảnh An quay đầu lại nhíu mày nhắc nhở, ngươi mà cứ làm bậy thế này thì. Cậu giật mình nhìn xuống tay mình thấy yêu lực đang từ sợi chỉ xâm nhập vào thì giật mình hỏi, hả? Yêu lực dần thâm nhập đến gương mặt cậu bé khiến cậu bé ôm đầu hoảng hốt, chuyện gì vậy? Không áp chế nổi. Linh Tinh nhếch môi đắc ý, dù quá trình không mấy dễ chịu, nhưng dù sao cũng đã hoàn thành nhiệm vụ. Cảnh An ôm lấy người mình, cả người run lên từng đợt lẩm bẩm, yêu lực của ngươi sao lại? Cậu bé vận lực muốn tạo thêm nhiều sợi chỉ hơn nhưng Linh Tinh lại bảo, muộn rồi, luồng uế khí này hòa lẫn với đau đớn, bỏng rát, hồi hộp và cáu giận, nó sẽ từ nơi tăm tối mà từ từ ăn mòn ngươi. Ta rất tò mò, giữa vết thương chí mạng có thể dẫn đến cái chết và một cái chết kéo dài đầy dày vò, ngươi sẽ chọn cái nào? Cô dùng yêu lực khiến vết thương trên người tự hồi phục lại. Cảnh An cả người đầy đau đớn thở dốc, từng giọt nước mắt tuôn rơi trên gương mặt bầu bĩnh. Cậu gặng hỏi, rốt cuộc ngươi là? Linh Tinh nở nụ cười tự giới thiệu, phải rồi, có vẻ bổn tiểu thư nên tự giới thiệu lại một chút. Ta là Linh Tinh, chỉ cần hóa kỵ được kích hoạt, sức mạnh của ta có thể khiến dân lưu lạc nổi loạn, tấn công châu phủ, hoàng đế bạo bệnh, quyền thần chiếm vị, địa hỏa phun trào, núi lửa bộc phát, ôn dịch nóng sốt, dịch độc hoành hành. Ta là một trong lục sát tinh, chúng ta có năng lực đổi trời thay đất,
Vì vậy ngươi cũng có thể gọi ta bằng danh xưng khác. Hóa kỵ từ người cô tỏa ra không chỉ bao vây lấy thư viện cũ mà còn ảnh hưởng đến khắp kinh thành. Bầu trời bên ngoài đang chưa bỗng tối sầm khiến dân chúng giật mình. Sắp mưa sao? Trời đen rồi. Chuyện gì vậy? Không giống. Không có mây mà. Linh tinh chính là một trong lục sát tinh. Linh tinh. Cảnh An biết được tin này thì sững sờ. Linh tinh xoay người né tránh ánh mắt kia. Ở bên ngoài, Kình Dương thấy được luồng sức mạnh của Linh tinh thì giật mình. Hắn ném một bình dược về phía Thất Trần dặn dò: bệ hạ, căn nhà này sắp sập rồi, ngài lùi lại chút đi. Đoán là ngài có thể sẽ cần. Đây là khỏa phúc hoàn lúc trước ta đã bảo Linh tinh làm, nhưng thuốc này chỉ duy trì được nhu cầu linh lực, lâu dài không ăn uống sẽ khiến nội tạng suy kiệt. Ngài bảo trọng, nhiệm vụ của Linh tinh hình như hoàn thành rồi, ta sẽ đưa cô ấy quay về ngay. Dứt lời Kình Dương như cơn gió biến mất khiến Thất Trần trầm mặc. Sau một hồi anh mới cất giọng hỏi: vậy tại sao không trực tiếp đem theo chút thịt? Lúc này bên trong thư viện đang dần đổ nát. Cảnh An giơ tay lên che đầu mình lại, cơ thể nhỏ bé đang cố chống chịu cơn đổ vỡ. Kình Dương đúng lúc xuất hiện ôm lấy eo của Linh tinh kéo cô ấy ra khỏi thư viện. Vừa thấy hắn cô vui sướng gọi: Kình Dương. Kình Dương dặn nhỏ tiếng một chút: chúng ta phải trở về Tiểu lâu trước bệ hạ, xem thử có chuyện gì xảy ra. Cô lập tức gật đầu: Sau một hồi thư viện chỉ còn lại một đống đổ nát, mà giữa đống đổ nát đó, những sợi tơ trắng dần tích tụ lại, rồi hình bóng của Cảnh An dần hiện thân. Cậu ôm lấy cơ thể liên tục thở dốc, cảm nhận từng sự đau đớn do Linh tinh gây ra. Cậu nhớ đến nụ cười của cô ấy, rồi lại nhớ đến những cô nương vây quanh mình quan tâm. Cảnh An, ngươi thấy không khỏe ở đâu? Dù ngươi làm nũng, hôm nay cũng không được ăn kem lạnh nữa đâu. Cậu bé nhớ đến nhị ca đang ngồi trong thư phòng mỉm cười dịu giọng dặn: lại tỉnh rồi, ngoan, lên giường ngủ đi, đừng đợi nhị ca nữa. Nghe lời, cậu lẩm bẩm: tại sao ngươi cứ phải xuất hiện, đoạt lấy tất cả những gì ta khó khăn lắm mới có được? Cậu chợt nhớ đến lời Linh tinh từng hỏi: ngươi nghĩ ta đang đùa với ngươi sao? Cậu bé cứ đứng lặng trong đống đổ nát. Mọi người đến gần đống đổ nát thấy được bóng cậu bé thì kinh ngạc. Bóng người kia là một đứa trẻ. Này, đứng đó ngẩn ra làm gì? Nguy hiểm quá, mau qua đây, nào. Nhưng cậu bé hóa thành linh ảnh bay sượt qua bọn họ khiến bọn họ nghi hoặc nhìn nhau. Chẳng lẽ đây chính là trạch linh mà lão nương ta hay nhắc đến? Mấy sợi dây này thật kỳ lạ, dây thì có gì to tát, tan biến rồi, nó phát sáng. Bên trong một phòng trà tại kinh thành, nhóm người Ly Uyên đang tụ tập với nhau. Huyền Hồ thong thả thêm dược vào cốc trà, nhóm người ngồi nghe ca nương bên ngoài hát: Phù Nghiên ca ca. Trời cao là để ghi nhớ vạn vật nghĩa là gì? Thương khách dùng chữ để ghi lại sự vận hành của tinh tú. Làm niên đại, Minh Sâm tựa lưng vào ghế cảm thán: lâu lắm rồi mới có nhiều người ngồi chung một bàn như vậy, nếu có chút rượu nữa thì. Huyền Hồ chống cằm trách: còn nghĩ đến uống rượu, cô nương người ta đang lo lắng cho ngươi kìa. Ly Uyên được nhắc đến thì giật mình quay đầu lại. Huyền Hồ đẩy tách trà đến dặn: trong trà có thêm dược dẫn, giúp điều hòa linh lực. Cô cầm tách trà lên đáp: ta không sao, Thất Trần làm việc rất chu đáo, chư vị cứ yên tâm. Minh Sâm thì nhếch môi trong khi Huyền Hồ thì khoanh tay khó chịu. Minh Sâm quay sang nhìn Mạc Lan tự hỏi: Đế Cơ điện hạ thì đang lo lắng cho thần thị của mình, còn Văn Xương điện hạ lại đang ngắm cái gì đó? Mỹ nhân nhi, ta thấy có vài thương nhân vùng biên bắc có làn da màu lúa mạch, khỏe mạnh tràn đầy sức sống, ngươi nói phải không? Văn Xương huynh. Mạc Lan tự sa sầm mặt mắng: đừng dùng giọng điệu khinh bạc đó mà nói chuyện với ta. Minh Sâm nhún vai: đâu có, ta chỉ cảm thấy các cô nương nên sớm hiểu ra rằng thay vì quyết tâm hành hạ bản thân để trở nên da trắng eo thon, không bằng trở nên mạnh mẽ, không thể không coi là một mỹ mạo khiến bản thân hài lòng. Huyền Hồ Quân cũng đồng ý là có lý. Huyền Hồ bị lôi vào thì lên tiếng: thực ra, rất nhiều phương pháp làm đẹp lưu truyền trong dân gian chỉ là vì sinh kế, cái gọi là băng cơ tuyết bạch chẳng qua là do khí huyết suy nhược mà thôi. Nhưng Tử Linh, điện hạ nhà ngươi vẫn luôn kín miệng như vậy sao? Hỏi thẳng trước mặt ta luôn. Tử Linh gật đầu: điện hạ thật ra rất thích náo nhiệt, có náo nhiệt thì xuống vào, không có thì sẽ uống rượu. Huyền Hồ chống cằm cảm thán: lão nhân cô đơn. Minh Sâm tức giận hỏi: vậy sao không pha một ấm trà cho lão nhân đó đi? Cả ba người bắt đầu lao vào cãi nhau. Được thôi, muốn chữa gì nào? Chữa cuộc sống tuổi trẻ buồn bã của ngươi thì sao? Có chữa được nhân duyên của lão phu chứ không? Chi nữ điện cũng không cứu nổi nữa rồi. Ly Uyên quay sang nói chuyện với Mạc Lan tự: Văn Xương Quân có điều gì không thể giải bày à? Anh đáp: không có gì, nghe nói Hoàng Thành có một thư các lưu trữ điển tịch của các tộc, đợi nhiệm vụ kết thúc ta muốn đến xem thử. Cô mỉm cười: không làm lỡ đâu, ta nghĩ có thể tự do đi xem mà, không cần chờ đến lúc nhiệm vụ kết thúc đâu. Mạc Lan tự toát mồ hôi lẩm bẩm: làm nhiệm vụ ở phàm giới vẫn nên để lại càng ít dấu vết linh lực càng tốt, thần lực do gì dễ khiến sinh biến, ta vẫn nên đi trễ một chút thì hơn. Phổ trí vùng cương bắc, tập chắc biên Long Hưng Các, phong vật Quan Sơn. Ly Uyên nhìn anh nghĩ thầm, nhìn có vẻ rất muốn đi. Bỗng Huyền Hồ tò mò hỏi: phải rồi cô nương, ngươi lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Đến đây uống trà thôi mà cũng tốn không ít đâu. Nói rồi cô ấy muốn mở món đồ trong tay ra. Ly Uyên vội ngăn cản: khoan đã, Linh Nhi, đừng đột ngột mở ra. Nhưng đã muộn, Huyền Hồ đã mở được thứ đó. Một đống tiền lóa mắt trào ra, một đồng con bắn thẳng vào trán của Ly Uyên. Đống tiền đủ đè bẹp cả nhóm người. Minh Sâm thấy cảnh này không kìm được cảm thán: ta hình như thấy được cát phát sáng.
Huyền Hồ đầy khó hiểu. Cái túi gấp đó mới chỉ mở ra có chút, Ly Uyên thở dài giải thích, bởi vì ta luôn chạy nhiệm vụ không ngừng nghỉ, tích lũy không ít công đức, biết sẽ đến phàm giới, ta liền đến Điện Lộc Tồn Thần Quân đổi một ít. Huyền Hồ giật mình hỏi lại, một ít? Mạc Lan tự bình tĩnh hỏi cô, Đế Cơ điện hạ, nếu mở toàn bộ chiếc túi gấp này ra, bên trong có bao nhiêu tiền? Ly Uyên nhắm mắt đáp, có lẽ bằng cả một quốc khố. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.